về trên khu phố xưa nghe lặng lẽ. Thân mẹ tôi giờ đang khóc vì đường dài. Cái tiếng mic khi các bác mà muốn tiếng đuôi mà nó dài một tí thì các bác để nó rơi vào tầm khoảng độ 16 kg. Còn nếu như các bác không muốn để cái đuôi này nó dài thì các bác có thể là chặt nó xuống cái giải tần số cao ấy, đưa về nó tầm khoảng độ từ 7 đến 8 kg gì đó này. Vâng, xin chào tất cả các bác. Em xin tự thiệu, em tên là Gia Huy và em đến từ công ty âm thanh Audio Service. Thì ngày hôm nay em sẽ hướng dẫn cho các bác một cách là chỉnh tay vang số X5 Vinyl chi tiết nhất năm 2021. Và kết hợp thêm nữa thì em sẽ hướng dẫn cho các bác một cách là kết nối vang số vào các thiết bị âm thanh. Thì bây giờ thì em sẽ mời các bác vào nội dung chính của chương trình ngày hôm nay. Tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn cho các bác cái cách kết nối vang số vào các thiết bị âm thanh. Thì hiện tại ở tủ thiết bị của bên em đang có là thứ nhất là auto nguồn, cấp nguồn để nuôi các thiết bị ở dưới. Thiết bị thứ hai đó là đầu Việt K S500 cấp tín hiệu để xuống vang, để chúng ta lấy tín hiệu ra. Tiếp theo là vang số X5 Vinyl. Số 4 nữa là chiếc micro không dây Audio Service T900. Và ở hệ thống này thì em đang sử dụng cho 2 chiếc loa và 1 chiếc súp. Thì 2 chiếc loa thì em kết hợp với là một cục đẩy 2 kênh của TL Sound. Cục đẩy phía trên thì em cũng kết hợp dùng để nuôi súp. Và bây giờ thì em sẽ hướng dẫn cho các bác các cổng chức năng ở bên phía mặt sau của chiếc vang. Đi từ trái qua phải thì chúng ta thấy đấy. Thứ nhất là cái jack cắm nguồn, thì cái này thì em chỉ cho các bác và em cắm luôn. Đây là công tắc để bật tắt. Tiếp theo đây là quạt tản nhiệt đấy. Đến nữa đấy là cổng R232. Thì cái cổng này là cổng gì ạ? Cổng này là cổng dùng để kết nối với máy tính để chúng ta chỉnh trên phần mềm X5. Thì bây giờ em cũng cắm sẵn luôn cho các bác. Nếu các bác mua vang số thì các bác em sẽ hỗ trợ cho các bác là dây kết nối qua nhé. Tiếp theo nữa đây là cổng in là gì? In là nhận tín hiệu âm thanh đầu vào. Thì đây là dùng 2 cổng AV. Các bác thấy đấy. Ở bên tiếp theo đây là cổng out. Out là gì? Out là out tín hiệu ra để khuếch đại lên để truyền ra loa. Và đây thì là cổng là main L. Thì 2 cổng này chúng ta dùng để là đánh loa trước, gọi là đánh loa mặt đấy. Tiếp theo đây là cổng center. Center là dùng để đánh loa ở giữa, thường là loa ở giữa, loa trung tâm đấy. Tiếp đến nữa là cổng súp. Và 2 cổng cuối cùng là cổng surround bên phải và bên trái. Thì SR là bên phải, SL bên trái. Đây là mặc định các bác nhé. Khi nào các bác gọi là test loa thì các bác lấy cục pin cho em trước. Thì các bác chập 2 đầu lại, các bác sẽ xác định được cái loa đấy nằm ở vị trí nào. Thì các bác sẽ cắm vào cái cổng ra này của thiết bị. Thì em vừa hướng dẫn cái chức năng của cái cổng ra đấy. Và tiếp theo em sẽ hướng dẫn là các bác là kết nối với hệ thống âm thanh. Thì hiện tại em đang sử dụng đây là hệ thống dùng 2 loa full và 1 loa súp. Thì em sẽ kết nối luôn cho các bác. 2 loa full thì em dùng để đánh mặt, đó là đánh min R, min L. Thì em kết nối min R. Chúng ta sẽ kết nối với cục đẩy bên phía dưới. Phía dưới là em dùng để đánh loa full. Tiếp theo là min L. Đây là cục đẩy 2 kênh thì chúng ta sẽ kết nối vào hai kênh luôn. Ở đây thì các bác cũng thấy em kết nối xuống loa full
thì chúng ta bật ở đây nó có 3 chế độ. Chế độ stereo, chế độ mono và chế độ bridge. Stereo là chế độ là đánh 2 kênh độc lập. Mono là cái chế độ đánh 2 kênh. Thì là gọi là nếu mà chúng ta rút một cái tín hiệu này ra thì đánh chế độ mono thì nó vẫn là có tín hiệu ở trong cái cục đẩy ấy nhé, tín hiệu ra loa nhé. Còn chế độ bridge là chế độ chúng ta dùng để là đánh cái loa súp hơi đấy. Đây em kết nối tín hiệu ra loa là bằng jack speaker, còn mình gọi là jack loa đấy. Thường thường đây là tất cả các jack ra loa thì chúng ta đều kết nối với cái cộng. Cái cộng ở trong đây là có cộng 1 cộng và 1 trừ. 1 cộng là tượng trưng cho dương, 1 trừ tượng trưng cho âm. Ở bên đây cũng có các cầu đấu. Thì chúng ta rất là dễ. Thì ở đây chúng ta có cộng trừ này, cộng trừ này, chế độ bridge nó có sẵn là cộng trừ này. Thì chúng ta cứ thế chúng ta đấu. Vâng, loa đã xong thì em sẽ kết nối sub. Sub đây thì em sẽ kết nối xuống cái cổng input này nhé. Input này, kênh A này. Bác mặc định kênh A nhé. Kênh A thì sao ạ? Bây giờ là chế độ đánh sub thì em sẽ dùng chế độ đánh là bridge. Chúng ta gạt sang bridge thì nó là công suất nó khuếch đại lên thì đánh sub chúng ta sẽ rất là khỏe. Ở đây cũng có cái kết nối. Ở đây thì em đang kết nối bằng cầu, nó có 1 cộng 1 trừ thì chúng ta tượng trưng 2 giây cộng và trừ. Ở đây quan trọng nhất là đường tín hiệu xuống thì em sẽ lấy đường tín hiệu từ chiếc đầu Việt Ca. Em cấp xuống tín hiệu, đây là tín hiệu là in 1 hoặc in 2 cũng được các bác nhé. Tí nữa thì chúng ta sẽ chỉnh ở trên phần chỉnh tay hoặc là chỉnh trên máy thì chúng ta sẽ chuyển được các cổng nó. Vừa rồi là em đã hướng dẫn cho các bác xong cái cách kết nối với hệ thống là 2 loa full, 1 loa sub và với vang số thì em đã hướng dẫn xong. Thì các bác có thắc mắc gì thì các bác cứ nhắn tin cho mình. Và bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại cái phần là cài đặt cũng như là một số cái nút điều hướng ở trên mặt cái con vang số X5 Vinyl nhé. Đầu tiên là chúng ta đi đến cái phần micro. Micro là chúng ta có 3 đường mic nhá, là 3 đường 6 ly. Thì anh chị lưu ý là anh chị điều chỉnh cho em là cái có cái nút chiết áp ở trong chìm bằng tu vít 2 cạnh đấy thì anh chị điều chỉnh về cho em góc 12 giờ giúp em nhá. Chúng ta không để to quá nó sẽ bị bể tiếng. Cái phần tiếp theo đó là remote, đây là cái mắt hồng ngoại để chúng ta nhận điều khiển trên con vang số X5 Vinyl. Tiếp theo đó là chúng ta sẽ có cái phần màn hình LCD để hiển thị thông số để chúng ta biết được khi chúng ta điều chỉnh các thông số. Tiếp theo màn hình LCD là 3 nút vô cực xoay để chúng ta điều chỉnh các nút tín hiệu ở trên khi chúng ta điều chỉnh. Tiếp theo nữa là cái bộ điều chỉnh mic, echo, reverb, music, recall và main sub để chúng ta điều chỉnh và chuyển theo cái chế độ. Cạnh bên đó thì chúng ta sẽ có một cái nút control. Cái nút này, nút tròn này cũng là một cái nút tròn vô cực để chúng ta điều chỉnh và điều hướng. Bên cạnh đó thì sẽ có một nút up và nút down. Cái phần này để cho chúng ta lựa chọn cái phần setting trong vấn đề cài đặt lên và xuống. Rồi chúng ta sẽ quay trở lại, đầu tiên là chúng ta sẽ đi đến cái phần là phần mic trước. Phần mic thì anh chị cũng lưu ý như sau. Phần mic thì cho chúng ta là có 3 chế độ chống feedback. Thì thường thì chúng ta để chế độ chống feedback là chế độ thứ 2. Tiếp theo đó là mic thì chúng ta được có là 15 cái cần equalizer, cũng khá nhiều để chúng ta có sự lựa chọn. Thì thường là anh chị chú ý, chúng ta sẽ có những giải đường mic, đường main và tất cả đường nhạc thì chúng ta sẽ cắt những giải tần số thấp. Đó là high pass filter thì nó rơi vào tầm khoảng độ từ 80 cho đến 100 Hz tùy vào chất lượng của loa. Thì hiện tại mình đang căn trên con vang số của mình và loa của mình thì mình đang để cho là nó rơi vào tầm là 80 Hz. Tiếp theo, cái phần này là cái phần com của mic, cái phần này là cái phần độ giải nén và ratio. Cái phần này thì anh chị cũng không cần thiết phải can thiệp. Cái phần này thì em sẽ có cái phần chi tiết nói về phần sau. Và quay lại một chút thì em sẽ hướng dẫn cho anh chị như sau ạ. Đó là anh chị phải hiểu một chút thế nào gọi là giải tần. Tại vì trong tất cả thông suốt cái buổi ngày hôm nay là chúng ta sẽ có những cái phần giải tần như sau. Cái phần giải tần số thấp thì nó cũng đó là giải bass.
thì nó cũng sẽ chia là bát thấp và bát trung và bát cao. Giải bát thấp thì nó rơi vào tầm từ 20 cho đến 80 Hz. Giải bát trung thì nó rơi vào tầm 80 đến khoảng độ là 320 Hz gì đó. Và cái giải bát cao thì nó rơi vào tầm là 320 cho đến 500 Hz. Giải trung thì cũng sẽ chia ra được làm 3, đó là trung thấp thì nó rơi vào khoảng độ từ 500 Hz cho đến 1 kg. Trung thì nó rơi vào tầm khoảng độ là 1 kg cho đến 2 kg gì đó. Trung cao thì nó rơi vào khoảng từ là 2 kHz cho đến 6 kHz. Và giải cao thì nó sẽ rơi vào tầm khoảng độ là 6 kHz cho đến 20 kHz. Đây là những cái mà khi anh chị nắm được để anh chị có những cái điều tuyến, những cái đáp tuyến của loa để cho nó phù hợp. Giả sử như anh chị không muốn những cái giải mà bát trung nó rơi vào tầm là khoảng độ hơn 200 cho đến 300 Hz thì anh chị giảm xuống. Anh chị phải nắm được cái phần này cũng như là có những cái biết được những cái phần là lợi thế của cái bộ âm thanh và bộ loa của mình để anh chị điều tuyến xuống. Cái phần này thì em sẽ nói sâu hơn trong cái phần điều chỉnh trên con vang số thì anh chị sẽ hiển thị và nhãn quan sẽ nhìn rõ ràng hơn. Thì em sẽ đi qua cái phần này thôi. Rồi tiếp theo là em đi đến cái phần là phần echo. Phần echo thì trên con vang số X5 thì cũng cho chúng ta chỉ là 3 cần thôi ạ. Và cái phần này thì em đang để một số cái thông số. Đấy thì em cũng nói qua thì high pass filter thì cũng cắt giải tần số thấp là cũng tầm 80 Hz gì đó. Giải tần số cao thì anh chị cũng cắt về cho em là 16 kg. Cái phần echo delay, cái phần này delay nó khoảng độ là 224 mJ và reverb là 50%. Cái phần này thì em sẽ cũng nói vào cái buổi ngày hôm sau nó sẽ thời lượng là nhiều hơn. Và tại sao nó lại là con số như vậy thì em sẽ đưa ra một cái bảng công thức để anh chị làm sao anh chị điều chỉnh làm sao nó phù hợp với bộ âm thanh của mình. Rồi cái phần tiếp theo, những cái phần thông số về cái phần echo, cái phần level này thì cũng anh chị nếu như anh chị cảm nhận cái bộ âm thanh của mình cũng điều tiến qua anh chị tự chỉnh. Cái phần này thì cũng chỉ là cái phần thông số, anh chị muốn di chuyển lên xuống thì sẽ di chuyển vào những cái nút điều tuyến, nút up. Rồi, điều chỉnh bằng cái nút vô cực để anh chị điều chỉnh lên xuống. Rồi. Ok, em chuyển sang phần tiếp theo. Rồi. Cái phần reverb, cái phần time, cái phần reverb delay này, đó là những cái phần này thì em sẽ cũng nói sâu vào phần trong hơn. Cái phần delay này thì nó sẽ liên quan một chút, đó là cái liên quan đến phần là cái công thức chia giữa cái phần echo và reverb. Cái phần này em cũng đi qua luôn. Anh chị muốn điều chỉnh thì anh chị cũng tương tự chọn nút up và nút down để điều chỉnh, điều hướng để tăng giảm theo cái tông của mình. Tiếp theo. Rồi còn phần music thì chúng ta cũng chỉ có là cái trên thông số là sẽ cho chúng ta là 3 cái cần equalizer và anh chị cũng cắt tương tự là giải tần thấp để 80, giải tần cao là 16 kg. Rồi. Nó cũng không có gì là có cả. Ở cái phần nó có thêm một cái phần cạnh cái nút music là cái phần recall và gần gọi cấu hình. Ấn vào để cho anh. Rồi. Trên phần này thì anh chị sẽ điều hướng trên cái nút control và nút trên xuống nhá. Đó. Nhà máy cho chúng ta nó khoảng độ 16 cái cấu hình thì anh chị gọi cái cấu hình nào ra. Nhớ là cái này anh chị phải lưu ở trên máy thì gọi mới ra nhá, còn không là không ra đâu ạ. Đó. Cấu hình nào chúng ta gọi thì chúng ta dịch chuyển là yes hoặc no để chúng ta gọi nó ra. Rồi tiếp theo chúng ta đi đến phần main. Phần main này là một cái ký hiệu trong tất cả những con số chúng ta đều có. Nếu mà bộ gia đình thì thường anh chị chỉ dùng đường main này thôi, đó là sử dụng cho những đôi loa về phía trước mặt của chúng ta. Thì em chỉ nói qua phần main này thôi, thì còn phần sub và cái phần showdown thì nó sẽ có tương tự như vậy. Cái phần đầu tiên thì là cái phần main. Phần main thì cũng cho chúng ta là 5 cái giải cần equalizer để chúng ta xử lý, và chúng ta cũng cắt cái đường main nó rơi vào tầm là 80 Hz gì đó. Đấy là giải tần số thấp. Rồi. Cái phần main này chúng ta sẽ cũng có cái bộ com nén của nó thì cũng không động đến, anh chị bỏ qua luôn cho cái phần này. Rồi.
Ở đây main thì nó sẽ có phần delay trái và delay phải. Hai cái này để làm gì? Hai cái này thì trong tất cả cái phần main, phần shutdown, phần center và phần sub đều có. Thì em cũng nói luôn. Cái phần này đó nghĩa là delay ở bên trái là bao nhiêu giây, loa phải là bao nhiêu giây. Mục đích để nhà máy để ra cái thông số này để chúng ta là muốn cho hai cái loa trái và loa phải cùng một lúc phát ra một tín hiệu để đồng pha với nhau. Rồi, tiếp theo đó là cái phần mute phần trái và phải. Cái này thì thực ra nó chỉ là cái phần kiểm âm giữa bên trái và bên phải thôi, để cho chúng ta biết được xem là cái đường tín hiệu là lang thông. Rồi, cái này thì là cái hướng nút điều hướng là cái phần sub. Cái phần sub này cũng tương tự như thế anh chị nhá. Cái phần này đang để phải cần menu ở phần disco ấy, cái phần đấy thì là điều chỉnh bằng tay. Phần sub thì thường thì em sẽ cắt về cái nhạc thì tùy theo các bác nhá, theo đường nhạc của sub ra ấy, thì cái này thì các bác phải nghe bằng tai. Ví dụ như là cái đường nhạc mà nó ok rồi thì anh chị có để là khoảng độ từ 90 cho đến 134, tùy theo cái sub của mình nó là sub gì nữa. Rồi, cái giải tần sub thì nó sẽ có một cái phần là sub HPF, butter, cái chặt 24 dB. Cái này cái độ dốc thì nó sẽ có 12 và 24. Cái này nó sẽ liên quan độ dốc của cái sub mình chặt, nó không bị ảnh hưởng đến cái vùng lân cận bên xung quanh. Thì hiện tại thì em đang chặt cái giải là cái giải của nó là giải 20 Hz. Giải 20 80 thì em cũng đang chặt nó về. Và cái sub ở cái phần này thì anh chị cũng lưu ý là chúng ta cũng chỉ có 3 cái cần equalizer thôi. Rồi, chúng ta có 3 cần equalizer để chúng ta xử lý cái sub. Và cái phần sub và cái phần shutdown và cái phần center này nó cũng tương tự như nhau nhá. Cũng tương tự như vậy. Tất cả những cái phần này thì anh chị cũng cắt cho, nếu như cắt được về thì chúng ta sẽ cắt giải tần số thấp là từ 80 cho đến 100 Hz và tần số cao là 16 kg. Thì đó, anh chị cắt về cho em. Nếu như mà có thấy những cái bộ com thì anh chị để nguyên. Và cái phần nữa là những cái phần delay thì cái này thì anh chị phải căn theo những là cái độ khoảng cách xa gần giữa sub và loa trái và loa phải. Rồi, sang phần Stilton. Cái này thì là cho chúng ta được cài đặt như sau. Cái phần import của cái đường vào tín hiệu thì tùy theo anh chị. Đường sau vừa rồi thì chúng ta cũng có thấy là 2 đường tín hiệu, và đường số 1 và đường số 2. Anh chị lựa chọn đường nào thì anh chị là lựa chọn đường đó và sau đó lựa chọn thôi. Rồi, những cái phần mà set vào phần cây như này thì anh chị cũng nên bỏ qua. Đây là cái phần là mật khẩu cũ, chúng ta không nên đặt tại vì nó ảnh hưởng đến những cái đội sau. Để chúng ta đi setup thì nó rất mất thời gian. Tiếp theo nữa là cái phần là music start volume. Cái này là cái âm lượng khởi động. Bên em thì đang để là 36, tùy theo cái âm thanh, cái loa của em hơi nhỏ, nhưng mà thường thì anh chị cũng tùy theo là cái âm lượng khởi động nó là bao nhiêu. Còn đây là cái phần music limit. Cái này là cái âm lượng nhạc tối đa. Cái này mục đích là để âm lượng tối đa như này để tránh những trường hợp là khi có khách hoặc là các bé mà động vào nó bị quá cái âm lượng thì nó không bị xé và rách những màng côn hoặc là chép, nó bảo vệ cho thiết bị. Cái phần mix start volume, đây là cái âm lượng, cái phần này nó liên quan đến vấn đề là mic khởi động, khi khởi động đến đấy, volume. Cái đây là mic là âm lượng tối đa, nó không vượt quá 35% thì tùy theo cái mic của anh chị nhé. Cái phần effect, cái phần này thì để 40 là effect start, có nghĩa là cái effect khởi động là anh chị alo là có tiếng reverb và echo nó quyện vào nhau đấy. Thì hai cái phần này thì nó cũng anh chị để cho nó dài một chút. Khi mà anh chị muốn nó hát tăng dài ra thì anh chị có thể để từ 50 cho đến để 70, tùy theo cái bộ mic và cái bộ cấu hình âm thanh của anh chị. Rồi. Còn cái nút cuối cùng là cái nút là anh chị lưu lại những cấu hình mà anh chị vừa cài đặt. Lựa chọn những cấu hình là anh chị chọn yes là lưu và no là thoát. Rồi, và bây giờ thì em sẽ thử một cái đoạn mic. Em đang sử dụng cái mic micro Rilaka của bên em nhé.
L 6 7 lên 6 lên 7 lên Y 6 7 lên. Mưa về trên khu phố xưa nghe lặng lẽ, thân mẹ tôi giờ đang khóc vì đường dài. Cái tiếng mic khi các bác mà muốn tiếng đuôi mà nó dài một tí thì các bác để nó rơi vào tầm khoảng độ 16 kg. Còn nếu như các bác không muốn để cái đuôi này nó dài thì các bác có thể là chặt nó xuống cái giải tần số cao ấy, đưa về nó tầm khoảng độ từ 7 đến 8 kg gì đó, thì nó sẽ không có cái đuôi này. Nhưng em thường này để cái đuôi nó hơi dài một tí để nghe nó phê. Rồi, vừa rồi thì em cũng đã đi qua và chia sẻ cho các bác đó là cái hướng dẫn điều chỉnh cũng như là đấu nối cái con vang số đó bằng hệ thống tay. Và trong quá trình mà em chia sẻ, nếu như có cái điều gì đó không hay, không đúng mà không phải thì các bác comment ở bên dưới để cho bên em cũng được sửa và cũng như là để phát triển hơn và cùng nhau tăng tiến, cùng nhau để phát triển. Và cảm ơn các bác đã dành rất nhiều thời gian để theo dõi chương trình của chúng em ngày hôm nay. Và vâng, xin chào và hẹn gặp lại.